Vũ khí hạt nhân là loại vũ khí hủy diệt hàng loạt. Năng lượng từ vụ nổ xảy ra do các phản ứng phân hạch hạt nhân hay phản ứng hợp hạch gây ra. Một vũ khí hạt nhân nhỏ nhất cũng có sức công phá lớn hơn bất kỳ loại vũ khí nào. Ảnh hưởng từ vụ nổ có thể tương đương với 30.000 đến 300.000 tấn thuốc nổ, hoàn toàn có thể xóa sổ một thành phố. Và chắc hẳn không ai quên được sự kiện kinh hoàng khi Mỹ thả 2 quả bom Little Boy và Fat Man xuống Hiroshima và Nagasaki, khiến hơn 200.000 người thiệt mạng. Với mỗi quốc gia trên thế giới, đa phần họ đều xem vũ khí hạt nhân như một vũ khí quân sự tối thượng để duy trì hòa bình cho đất nước mình. Cũng như vậy, trong thế giới nhẫn giả của Naruto, chúng ta cũng có một nhóm sinh vật được xem như là vũ khí quân sự tối thượng của ngũ đại cường quốc cùng một số quốc gia nhỏ khác. Đó chính là các vị thú, những sinh vật sở hữu sức mạnh cùng lượng chakra khổng lồ, được tách ra từ thập vĩ. Bạn có thể thắc mắc từ đâu mà Kishimoto Masashi khắc họa lên được những sinh vật này không? Hãy tìm hiểu điều đó trong video này nhé! Từ rất lâu về trước, khi ngũ đại cường quốc cùng các làng ninja chưa được thành lập, Lục Đạo Hiền Nhân đã giải cứu thế giới bằng cách phong ấn thập vĩ vào cơ thể mình và trở thành Jinchuriki của nó. Sau này, ông phân chia nguồn chakra của thập vĩ ra thành 9 phần cơ thể riêng biệt, cũng chính là 9 vị thú ngày nay. Bằng nguyên lý sáng tạo vạn vật, tiền thân của Izanagi, Hagoromo đã tạo ra những hình hài từ hư vô và thổi sự sống vào những hình hài đó. Chúng được đặt tên lần lượt là Shukaku, Matatabi, Isobu, Son Goku, Kokuo, Saiken, Chomei, Gyuki và cuối cùng là Kurama. Nhìn chung, mỗi vị thú đều sở hữu một sức mạnh riêng biệt không giống nhau, thế nhưng chúng lại có những đặc điểm chung nhất định mà tất cả đều sở hữu. Đầu tiên chính là lượng chakra mạnh mẽ với màu đỏ đặc trưng, to lớn hơn rất nhiều so với tất cả hầu hết shinobi, và nguồn chakra khủng này cũng có thể dễ dàng được chúng truyền cho bất kỳ ai chúng muốn. Thứ hai là kỹ năng độc quyền của tất cả các vị thú, đó là bom vị thú, tạo ra từ tỷ lệ 8:2 giữa chakra xanh và đỏ, đại diện cho hai thái cực âm dương. Thông thường các vị thú sẽ tập hợp chakra và cân bằng nó trong miệng thành một khối dưới dạng hình cầu. Khi đạt đủ điều kiện, chúng sẽ bắn nó vào mục tiêu, và những quả bom vị thú mà chúng bắn ra có sức công phá cũng như sức mạnh vô cùng khủng khiếp, có thể sánh ngang với một đầu đạn hạt nhân của thế giới chúng ta. Nhìn chung, đó là những đặc điểm chung nhất mà tất cả chúng đều sở hữu. Còn bây giờ, chúng ta hãy cùng đi đến những chi tiết về từng vị thú nhé. Trong số các vị thú, nhất vĩ Shukaku thường được gọi là vị thú yếu nhất vì nó có số lượng đuôi là 1, tượng trưng cho lượng chakra nó được chia. Được phong ấn trong người Gaara, có thể nói nó được sinh ra để dành cho làng cát, vì nó sở hữu huyết kế giới hạn được trộn từ hai nguyên tố phong và thổ, tạo nên khả năng điều khiển cát, và nó đã được sử dụng rất hiệu quả trong tay Kazekage đệ ngũ. Shukaku mang trong mình hình ảnh của một loài tanuki, lửng chó Nhật Bản. Đây là một loài động vật vô cùng phổ biến trong văn hóa dân gian, với bản chất tinh nghịch và khả năng thay đổi hình dạng. Đặc biệt, nó cũng được biết đến là một trong những loài yêu quái đáng yêu, nhưng lại có tính cách mất dạy nhất trong thần thoại Nhật Bản. Trái ngược với vẻ ngoài béo tròn đáng yêu dễ thương, đó chỉ là lớp ngụy trang cho tính cách cũng như những hành động mất dạy của chúng. Khả năng nổi tiếng nhất của Tanuki là biến hình, và nó rất thích biến thành con người, bắt chước lối sống của chúng ta. Đặc biệt, chúng có khả năng học hỏi rất nhanh, cũng như những thứ nó học đa số là thói hư tật xấu như cờ bạc, rượu chè, ăn trộm, nói dối, vân vân. Tuy nhiên, ở đâu thì cũng có rít và rát. Có những con Tanuki lại thích đóng giả thành nhà sư, nghiên cứu cả Phật Pháp. Nhưng nếu chỉ có vậy thì chúng đã không phải là yêu quái mất dạy nhất. Sở thích của Tanuki chính là chơi khăm con người. Vì có thể biến thành mọi thứ, nên đồ vật trong nhà bạn cũng có thể là chúng, và chúng sẽ tìm cơ hội để chọc phá bạn. Shukaku dù không thừa hưởng sự mất dạy như trong văn hóa, nhưng tính cách trẻ con, dễ nóng nảy của nó có lẽ là một phần của loài này. Bên cạnh đó, nó rất hay khoác lác và khoa trương. Nó luôn tự hào về sức mạnh của mình, đặc biệt là khả năng phong ấn cùng sức phòng thủ đến từ huyết kế giới hạn của nó. Một điều nổi bật khác là nó rất ghét Kurama, vì cửu vĩ tin rằng sức mạnh của vị thú được đo lường bằng số lượng đuôi, nên nó được coi là yếu nhất. Điều này cũng bắt nguồn về mối thù của hai loài Tanuki và Kitsune trong truyền thuyết. Theo đó, hai loài này đều là những loài yêu quái, có thể sử dụng yêu thuật để mê hoặc, khiến con người rơi vào bẫy của chúng. Tất nhiên, nếu đã có sự đồng nhất thì việc so sánh là không thể tránh khỏi, như Kitsune hay Tanuki ai sẽ mạnh hơn, vân vân. Hai loài này có thể nói chính là hai bản sao đối lập của nhau. Kitsune được cho là có sức mạnh kỳ diệu, nhưng về khả năng biến hình thì Tanuki lại giỏi hơn. Kitsune có tính cách điềm tĩnh, trang trọng và thanh lịch hơn, trong khi đó trái ngược lại, Tanuki lại vui tính, hòa đồng, thích tiệc tùng, nhìn chung là có vẻ rất lười biếng. Hai Jinchuriki của hai loài này trong truyện là Gaara và Naruto dường như lại có tính cách đối lập lại so với hai loài này trong truyền thuyết.
Nhị vĩ Matatabi chính là sự giao hòa và kết hợp của một con Bakeneko cùng ngọn lửa của một con Kasha. Trong văn hóa dân gian Nhật Bản, loài mèo Maneki Neko là một biểu tượng mang đến điểm lành. Trái ngược với điều đó, Bakeneko lại là một con yêu quái mang đến điểm gở và nguy hiểm cho con người. Thế nhưng lý do nó trở thành yêu quái lại bắt nguồn từ chính con người. Một số do thành tinh nhờ vào việc sống thọ, nhưng một số khác lại bị sát hại dã man bởi con người nên trở thành yêu quái. Năng lực của Bakeneko vô cùng kỳ lạ và nguy hiểm, như nói được tiếng người, hóa thành con người, nguyền rủa, thậm chí là điều khiển những người đã khuất. Bakeneko có thể tập hợp quả cầu lửa ở đuôi, và chiếc đuôi của chúng chính là một ngọn đuốc để tiếp lửa. Từ đó chúng có thể điều khiển người chết và nguyền rủa con người. Chính từ hình ảnh này mà có lẽ Matatabi lại như được bao trùm trong một ngọn lửa màu xanh, chính là liên hệ trực tiếp đến năng lực này của Bakeneko. Có một truyền thuyết nói rằng lãnh chúa tỉnh Hizen Nabeshima Mitsushige đã ban cái chết cho thuộc hạ của mình Matsuchiro vì ông không hoàn thành được nhiệm vụ của mình. Người vợ của thuộc hạ đó vì quá đau buồn đã tâm sự với con mèo của mình, sau đó bộc phát mà chết. Từ xác của chủ nhân, chú mèo liếm máu và hóa thành Bakeneko. Đến lâu đài của vị lãnh chúa, tra tấn cả gia đình của ông hàng đêm. Mãi về sau, Hanzaemon mới tiêu diệt được con mèo và kết thúc cơn ác mộng dài dẳng. Từ đó ta thấy rằng phần lớn Bakeneko đều là mèo nhà và được nuôi dưỡng bởi các chủ nhân. Nên có lẽ vì lẽ đó, chúng đôi khi có sự tôn trọng nhất định dành cho người chủ nhân của mình. Tính cách này được bê nguyên để áp vào trường hợp của Matatabi. Khi khác với hầu hết các vị thú, Matatabi rất lịch sự và tôn trọng người khác, bằng cách sử dụng watashi để đề cập đến nó và kính ngữ khi xưng hô với Naruto khi giới thiệu. Tam vĩ Isobu mang trong mình hình hài của một con rùa khổng lồ, nhưng lại có chiếc mai giống cua và 3 chiếc đuôi lại giống với con tôm. Có thể nói nó là một loài thủy quái được kết hợp từ nhiều loài sinh vật biển, nhưng nó lại không giống với hình mẫu nguyên bản của nó trong truyền thuyết. Theo đó, cái tên Isobu được bắt nguồn từ loài thủy quái Isonade, với hình hài giống như cá mập sống ở bờ biển Matsura và một số nơi khác. Isonade thường xuyên ẩn mình dưới những cơn sóng để tiếp cận thuyền bè lén lút và sử dụng đuôi để bẫy thủy thủ kéo họ xuống biển, hay lật đổ thuyền hoặc giết người bằng chiếc đuôi của nó. Isonade tàn bạo là vậy, nhưng trái ngược với nó, Tam vĩ lại là một chú rùa khá là thân thiện và hòa thuận với Jinchuriki là Yagura. Vị Mizukage trẻ tuổi này cũng hoàn toàn kiểm soát được sức mạnh của nó và kết bạn được với Tam vĩ. Đặc biệt vũ khí của Yagura có đầu là một cái móc, giống với chiếc đuôi của Isonade, nguyên mẫu của Isobu. Tứ vĩ Son Goku có lẽ là một trong vị thú dù có thời gian xuất hiện khá ít, nhưng lại gây được sự chú ý đến fan. Chắc chắn là bắt nguồn từ cái tên của nó, Son Goku. Có lẽ không cần nói các bạn cũng biết được nó bắt nguồn từ thanh niên thích nhuộm tóc rồi phải không? Thế nhưng hình dạng của Son Goku lại là một con khỉ đột khổng lồ, với điểm nhấn chính là cặp sừng dài nhô ra nhìn giống như một chiếc vương miện của nó. Câu giới thiệu, ta là Mỹ Hầu Vương của Thủy Liên Động, được Lục Đạo Chân Nhân ban cho pháp hiệu Son, Mỹ Hầu Vương. Son Goku, Tề Thiên Đại Thánh. Thủy Liên Động, Tề Thiên Đại Thánh cùng chiếc vương miện nhìn giống như chiếc vòng kim cô. Tất cả đã nói lên rằng Tứ Vĩ lấy ý tưởng từ nhân vật huyền thoại trong tác phẩm Tây Du Ký, một trong tứ đại danh tác của Trung Quốc. Nhân vật đó không ai khác, chính là đại đệ tử của Đường Tăng, Tề Thiên Đại Thánh Tôn Ngộ Không. Không chỉ vậy, khi Naruto gặp Son trong người của Roshi, nó được thấy là đang bị phong ấn vào một tảng đá. Đây chính là liên hệ trực tiếp đến việc Tôn Ngộ Không bị đè dưới núi Ngũ Hành Sơn trong Tây Du Ký. Nếu như Tứ Vĩ được bắt nguồn từ một nhân vật thần thoại trong văn hóa Trung Quốc là Tôn Ngộ Không, thì Kokuo lại bắt nguồn từ một vị vua của Trung Hoa có tên là Chu Mục. Theo đó, tên của Kokuo nghĩa là vị vua được kính trọng, xuất phát từ chính tên của vị vua này. Ông là một người vô cùng nổi tiếng với truyền thuyết xung quanh chuyến viếng thăm núi Côn Lôn linh thiêng. Theo như một số lời truyền miệng, ông đã được chứng kiến một con robot nhân tạo hoàn toàn, có đầy đủ cơ quan nội tạng và các chức năng như một con người bình thường. Điều này có thể là một phần ý tưởng để Kishimoto tạo nên Jinchuriki của Ngũ Vĩ là Han cùng sức mạnh của anh, vì anh thường xuyên mặc một bộ áo giáp hơi nước, nhìn như một con robot đang hoạt động. Từ Mục Vương trong tiếng Nhật Bản được phát âm là Bokuo, gần tương đồng với Kokuo, có lẽ nó được sử dụng để gợi nhớ đến từ vua. Cùng chữ kanji trong tên của Kokuo xuất phát từ thành ngữ cổ xưa Boku Boku, có nghĩa là yên bình và đáng yêu, hay khiêm tốn và trang nghiêm, là những tính từ thường được gắn với cá voi và ngựa. Đồng thời đây cũng là hai con vật mà Kishimoto đã kết hợp để tạo ra ngoại hình của Kokuo. Lục vĩ Saiken là một con sên khổng lồ, khá mập mạp.
Toàn bộ cơ thể nó được bao phủ bởi một chất nhầy khá dày. Đây cũng là một trong những vĩ thú có ít thông tin nhất bộ truyện. Ngoài huyết kế giới hạn bong bóng xà phòng và khả năng tạo axit ăn mòn mục tiêu thì nó không có gì quá nổi trội. Tuy nhiên tên của lục vĩ được dịch ra là chó tê giác. Nhắc đến cái tên này làm tôi liên tưởng ngay đến tứ hung của Trung Quốc. Theo như truyền thuyết thời thượng cổ Trung Quốc, tứ đại hung thú bao gồm hóa thân của 4 danh thần sau khi chết là Tam Miêu, Hoàn Đầu, Cổn và Công bị giáng chức hạ phàm thành hung thú do không tu đức, làm nhiều việc ác. 4 vị danh thần trở thành Thao Thiết, Hỗn Độn, Đào Ngột và Cung Kỳ. Cả 4 đều được mô tả là những con quái vật gớm ghiếc với ngoại hình của một loài động vật 4 chân và lai tạp nhiều đặc điểm khác nhau của các loài khác. Và có lẽ một trong số chúng là cảm hứng để Kishimoto tạo nên hình tượng của Saiken. Các bạn nghĩ sao về vấn đề này? Liệu Saiken sẽ là hung thú nào? Hay nó được lấy ý tưởng từ thứ gì khác? Hãy cho chúng mình biết ở phần comment phía dưới nhé! Thất vĩ Chomei là một trong những vĩ thú đặc biệt nhất, vì quá trình tiến hóa của nó từ một ấu trùng trở thành một hình dạng vĩ thú như ngày nay đã thay đổi hoàn toàn ngoại hình của nó lúc bé, như việc một con sâu tiến hóa thành bướm vậy. Và ý tưởng để thiết kế Chomei cũng là một loại côn trùng. Đây là một loài côn trùng thuộc nhóm bọ cánh cứng thuộc họ Scarabeoidea. Bộ cánh cứng, cơ thể của nó được chia ra làm 3 phần: phần đầu, ngực và bụng. Phần đầu của nó có một chiếc sừng dùng để tự vệ, cũng như là điểm thu hút các bạn khác giới. Trên đầu của Chomei cũng có một chiếc sừng như vậy. Ở phần ngực với 6 cái chân cùng đôi cánh cứng tựa như một chiếc áo chống đạn che kín cả phần ngực và phần bụng của nó. Không giống với ngoài tự nhiên, Chomei dường như được mặc cả một bộ áo giáp cứng cáp, chứ không phải cánh của nó. 7 chiếc đuôi được nối liền từ phần thân dưới toẹ ra, nhìn như những cái cánh của Chomei. Fu Jinchuriki của thất vĩ cũng có thể mọc ra những chiếc đuôi này và vận dụng nó như cánh để bay lượn một cách thoải mái. Bát vĩ Gyuki được phong ấn trong người Killer Bee của làng mây, có lẽ là một trong 2 vĩ thú nổi tiếng nhất của cả bộ truyện, bên cạnh cửu vĩ Kurama. Gyuki là một vĩ thú khá nghiêm túc, trái với tính cách vui vẻ của rapper làng mây. Ông cũng có khả năng phân tích cùng kiến thức sâu rộng về thế giới nhẫn giả. Nghĩa đen của tên Gyuki là yêu quái Ngưu, là một cách phát âm thay thế cho tên của Uchioni. Đây cũng chính là hình tượng nguyên mẫu để xây dựng lên hình ảnh của bát vĩ. Theo đó, Uchioni là một loại yokai trong văn hóa miền Tây Nhật Bản. Dù có nhiều dị bản với nhiều ngoại hình khác nhau, nhưng đa số đều mô tả nó là một yêu quái đầu bò hoặc trâu. Chúng thường sinh sống ở gần các vùng biển và tấn công những người đi bộ ở gần bãi biển đó. Uchioni là một yokai vô cùng độc ác và man dợ. Miệng chúng thường khạc ra chất độc để giết chết con người, rồi ăn thịt con mồi của nó. Thậm chí các con Uchioni tàn độc nhất còn tàn phá rất nhiều thị trấn và những lời nguyền khủng khiếp nơi nó đi qua. Cũng đúng như với nguyên mẫu trong truyền thuyết, trước khi Killer Bee trở thành vật chủ của Gyuki, bát vĩ nổi tiếng vô cùng bạo lực, hoang dã vì nó luôn nổi cơn thịnh nộ và mất kiểm soát. Điều này bắt nguồn từ việc căm ghét con người, giống với các vị thú khác, vì họ chỉ coi vị thú như vũ khí, không ngừng tìm cách phong ấn và khống chế nó. Tuy nhiên khi gặp Killer Bee, nó đã thay đổi tính tình của mình, nhưng đôi lúc Gyuki vẫn rất khó chịu với độ nhây cũng như cách cư xử của Bee, nhưng không còn nổi cơn thịnh nộ như trước nữa. Cuối cùng là Kurama, cửu vĩ cư ngụ trong người của nhân vật chính Naruto. Về nguồn gốc để Kishimoto tạo ra Kurama, chúng mình đã nói ở trên là từ loài Kitsune, kỳ phùng địch thủ của Tanuki trong thần thoại Nhật Bản. Theo nghĩa đen, Kitsune là một từ tiếng Nhật chỉ đến loài cáo hay hổ ly tinh. Trong truyện, khi phong ấn cửu vĩ vào người Naruto, Hokage đệ tứ đã tách một phần của Kurama vào người mình, tạo ra 2 phần âm, dương ở 2 cơ thể cha con. Việc này bắt nguồn từ chính trong nguồn gốc Nhật Bản. Kitsune cũng có 2 loại, một tốt và một xấu. Với những Kitsune tốt, nó được gọi là Zenko, những con cáo theo hầu Inari, vị thần của gạo và thịnh vượng. Theo đó, Kitsune đóng vai trò như sứ giả truyền lại ước nguyện của con người cho vị thần Inari. Vì vậy mọi người thường cúng cho nó món khoái khẩu là đậu hũ chiên. Còn với những loài Kitsune xấu xa, chúng được gọi là Yako, những con cáo thành tinh, sống hoang dã ngoài tự nhiên. Chúng thường mang trong mình bộ lông màu đỏ như máu, mặt hung dữ, tính cách xảo quyệt, thường được thể hiện bằng việc biến thành phụ nữ để quyến rũ đàn ông. Có những lúc chúng làm vậy chỉ để trêu chọc con người, nhưng cũng có lúc chúng muốn giết hại con người. Nhờ có khả năng thôi miên và tạo ra ảo ảnh điều khiển nạn nhân, mà việc thu hút đàn ông của chúng rất dễ dàng. Vì vậy mà những người phụ nữ đi giật chồng hoặc chen chân vào mối quan hệ của người khác sẽ bị gọi là hồ ly tinh, chính là để ám chỉ đến loài này. Từ những khối năng lượng vô tri được lục đạo hiến nhân thổi sự sống và tạo hình, các vĩ thú đã trở thành một phần lịch sử không thể tách rời trong thế giới nhẫn giả.
từ những cuộc đại chiến giành chúng về cho quốc gia của mình đến sử dụng chúng cho những mục đích xấu xa hơn. Và hơn ai hết, vị lục đạo hiền nhân thực sự phải là Kishimoto, vì ông đã biến những yokai và những sinh vật huyền bí trong thần thoại thành những giá trị đặc biệt dành cho Naruto. Các bạn nghĩ sao về hình tượng của những con vị thú này? Hãy để lại suy nghĩ ở phần comment phía dưới nhé. Nếu bạn yêu thích video của Anime Rewind, hãy để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Nhớ bấm nút subscribe kèm theo nút chuông thông báo để không bỏ lỡ các video sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong các video tiếp theo. See ya!